Đây là thành phần chính của buổi chiều, cơm chiều của vợ chồng mình nha các bạn. Thì mình có mua mấy con ếch các bạn, thì mình cũng chặt sẵn rồi bạn, bằng sạch sẽ luôn rồi. Thì bên cạnh đó thì mình có tỏi băm với ớt, với mình có mua một thêm mớ xả nha các bạn, thì để mình làm món ếch kho xả nha. Thì ếch kho xả mình ăn kèm thì với rau sống, rau sống như chuối chát nữa bạn, rau nhút, thì đậu gồng. Thì vợ chồng mình thì quanh quẩn bên cái máy bếp gia đình, thì mong tất cả bạn yêu thương, chia sẻ, đăng ký kênh ủng hộ giúp vợ chồng mình nha.